Hello, xin chào tất cả các bạn, là Tiến đây và hôm nay Tiến sẽ cùng với các bạn đọc một quyển sách. Và đây cũng là một cái vlog đầu tiên trong cái chuyên mục đọc sách cùng Tiến. Trong cái chuyên mục đọc sách cùng Tiến này thì các số vlog mà nằm trong cái chuyên mục này thì thường là Tiến sẽ đọc một cái quyển sách hoặc là một cái quyển tạp chí nào đó, và Tiến lấy một cái bài trong quyển sách hoặc cái trong tạp chí đó ra để Tiến và các bạn cùng trao đổi, cũng như Tiến sẽ giải thích và làm rõ những cái điều trong đó để các bạn hiểu hơn, đặc biệt là về chuyên môn thẩm mỹ và làm đẹp các bạn nha. Và đây là cái quyển mà ngày hôm nay Tiến sẽ đọc và Tiến sẽ giới thiệu với các bạn. Đây là quyển Skin Mart. Skin Mart là chữ viết tắt của Skin Magazine, có nghĩa là tạp chí về làn da. Và đây là cái quyển mà Tiến và ekip rất là dày công chuẩn bị và làm nên cái quyển này. Và Tiến và các bác sĩ, các dược sĩ lâm sàng của bên Tiến đã đầu tư thời gian để viết rất là nhiều bài trong cái quyển sách này. Và trong cái quyển này thì có một số bài do chính Tiến viết nữa, và ngày hôm nay Tiến sẽ lấy cái bài đó ra để mà Tiến sẽ chia sẻ với các bạn, bởi vì không phải tất cả các bạn đều có cái quyển tạp chí này, cũng như không phải tất cả các bạn đều có thể là đọc được cái bài viết trong đây, cũng như là có thể hiểu rõ một cách mồn một những cái thuật ngữ chuyên môn trong cái quyển này. Mặc dù là cái quyển này là cái quyển mà Tiến và đội ngũ là lược giảng những cái từ chuyên môn đi rất là nhiều và cố gắng viết cho nó bình dân học vụ nhất, viết cho nó đơn giản nhất, dễ hiểu nhất để mà mọi người có thể dễ dàng hiểu được nó một cách đơn giản, thực tiễn nhất trong cái đời sống hàng ngày của mình. Vậy thì cái bài mà ngày hôm nay Tiến lựa chọn trong cái quyển tạp chí này chính là cái bài Trẻ hóa vùng mắt, bằng cách nào và khi nào là cần thiết. Đây là một cái bài viết mà Tiến chính là cái tác giả của bài viết này trong cái quyển tạp chí này, và mọi người thấy nè, Tiến nằm trên ảnh bìa của quyển Skin Mart đây. Cái bài mà ngày hôm nay Tiến muốn trao đổi với các bạn đó là trẻ hóa vùng mắt, bằng cách nào và khi nào là cần thiết. Vậy thì mình sẽ bắt đầu mình phân tích những cái nội dung trong cái bài viết này. Trong cái bài viết này thì Tiến viết và Tiến chia các giai đoạn lão hóa ra của vùng mắt ra thành 4 cái giai đoạn. Thứ nhất là khi lão hóa chưa xuất hiện. Thứ hai là khi bắt đầu xuất hiện các nếp nhăn động. Thứ ba là khi bắt đầu xuất hiện các nếp nhăn tĩnh. Và cuối cùng là khi đã có dấu hiệu thừa da và bọng mỡ rồi. Vậy thì ở từng cái giai đoạn thì cái vùng da xung quanh mắt của mình nó sẽ có những cái đặc tính như thế nào, cũng như là với những cái đặc tính như thế, những cái vấn đề như thế ở từng cái giai đoạn cụ thể như vậy thì chúng ta sẽ có cái hướng giải quyết như thế nào. Ví dụ như là chúng ta có thể ở nhà dưỡng da được hay không, chúng ta có thể tự xử lý tại nhà như thế nào, và nếu như chúng ta đã không thể xử lý tại nhà được rồi thì chúng ta sẽ đến các thẩm mỹ viện, các phòng khám da liễu, các phòng khám thẩm mỹ để mà chúng ta xử lý nó bằng những cái phương pháp phẫu thuật hay là không phẫu thuật như thế nào. Thì trong bài viết cũng đã có viết rất là sơ bộ, cũng khá là khái quát và có những cái định hướng cho các bạn để khi các bạn đọc thì các bạn cũng sẽ biết là mình sẽ cần phải làm gì. Nhưng mà trong cái vlog ngày hôm nay Tiến sẽ làm rõ hơn những cái nội dung mà Tiến đã viết trong cái bài viết đó. Đầu tiên nhất là khi cái da vùng mắt của chúng ta chưa có xuất hiện cái dấu hiệu lão hóa nào cả. Các bạn phải để ý một cái điều như thế này nè, cái da vùng mắt là cái vùng da xung quanh mắt của mình á, là cái vùng da mà nó sẽ có cái độ dày của da tương đối mỏng manh hơn những cái vùng khác, cho nên là nó sẽ dễ xuất hiện các dấu hiệu lão hóa hơn những cái vùng khác, đặc biệt là khi nó nằm ở trong cái tình trạng gì bị mất nước nhiều quá. Cho nên là các bạn lưu ý cái vùng da xung quanh mắt của mình nó rất là mỏng, và bên dưới đó chúng ta lại có cái gì, có cái cơ vòng xung quanh mắt. Thì cái cơ này khi mà nó co kéo quá nhiều nó sẽ làm cho cái da ở trên cái vùng mắt của mình cũng bị co kéo theo, và nó dẫn tới cái việc hình thành nếp nhăn. Cái này thì chút xíu nữa Tiến sẽ nói rõ hơn với các bạn khi mà mình nói về cái gì, cái giai đoạn mà cái da xung quanh vùng mắt của mình nó xuất hiện các nếp nhăn động nha. Còn bây giờ ở trong cái giai đoạn mà mắt của mình chưa có các dấu hiệu lão hóa gì hết thì chúng ta sẽ cần phải lưu ý. Thứ nhất đó là chúng ta sẽ cần phải quan tâm gì, dưỡng ẩm cho cái vùng da xung quanh mắt này. Bởi vì các bạn biết cái vùng da xung quanh mắt nếu mà chúng ta để nó mất nước thường xuyên, cái hiện tượng mất nước xuyên biểu bì diễn ra xung quanh mắt của mình nhiều quá, nước ở trong cái da vùng mắt mà mất đi nhiều thì bắt đầu nó sẽ xuất hiện các nếp nhăn li ti, rồi các nếp nhăn động, rồi các nếp nhăn tĩnh, rồi bắt đầu thừa da và bọng mỡ vân vân. Nó sẽ, đó là những cái dấu hiệu đầu tiên của lão hóa, đó là gì? Mất nước. Vậy thì nếu chúng ta có một cái phương pháp dưỡng da hàng ngày, và các bạn đừng quên cái việc dưỡng da vùng da xung quanh mắt bằng những cái sản phẩm dưỡng ẩm chống mất nước nè, đặc biệt là phủ những cái sản phẩm gọi là khóa ẩm đó các bạn. Thứ nhất là mình cấp ẩm vào, ví dụ vitamin B5 nè, hoặc là hyaluronic acid phân tử nhỏ, bôi xung quanh cái vùng da xung quanh mắt này để thấm vào và cấp nước trực tiếp cho da. Sau đó nó có luôn kể cả những cái ceramide, những cái axit béo thiết yếu, hoặc là một số cái loại dầu béo sáp xung quanh cái da vùng mắt này. Nếu như chúng ta ở trong cái điều kiện máy lạnh và khô hanh, da dễ bị mất nước thì chúng ta cũng sẽ cần phải khóa ẩm ở xung quanh vùng mắt để da vùng mắt không bị mất nước và sẽ không xuất hiện các dấu hiệu lão hóa. Đó là cái điều đầu tiên. Cái điều thứ hai là trong các chế phẩm mà dưỡng da xung quanh vùng mắt á, các bạn cũng có thể lưu ý tới những cái sản phẩm có chứa vitamin K, hoặc là chiết xuất arnica, chiết xuất cám gạo, hoặc là các bạn cũng lưu ý là tẩy da chết cho cái vùng da mắt một tuần khoảng 2 lần bằng những cái tẩy da chết dạng hạt để tăng cường lưu thông bạch huyết xung quanh cái vùng da mắt của mình, thì nó sẽ đào thải chất
cặn bã đi ra khỏi cái vùng da xung quanh mắt để tránh cái việc hình thành gì? Cái thâm quầng mắt và bọng mắt. Các bạn lưu ý là ở cái giai đoạn này là cái giai đoạn rất là quan trọng, bởi vì cái vùng da xung quanh mắt nếu như một khi nó đã xuất hiện cái dấu hiệu lão hóa rồi thì cái việc mà chúng ta khắc phục nó sẽ khó khăn hơn rất nhiều so với cái việc là chúng ta ngăn ngừa hình thành những cái nếp nhăn, ngăn ngừa hình thành những cái dấu hiệu lão hóa ở vùng da xung quanh mắt này. Các bạn lưu ý là chúng ta sẽ cố gắng đi ngủ sớm nè, nếu như có thể. Thứ nhất là cái việc mà chúng ta ngủ sớm và thức sớm nó cũng có lợi cho sức khỏe của mình nữa. Và đặc biệt là những người mà có cơ địa dễ bị thâm quầng mắt, dễ bị bọng mắt, dễ bị nhăn mắt á, mình thấy di truyền nè, anh chị em mẹ bà của mình đều có những cái dấu hiệu như vậy, thì chúng ta cũng cần lưu ý là chúng ta sẽ phải dưỡng da xung quanh vùng mắt tốt và có cái chế độ sinh hoạt điều độ để mà tránh cái việc gì hình thành những cái dấu hiệu lão hóa ở xung quanh vùng mắt, đặc biệt là thâm quầng mắt, bọng mắt và nếp nhăn. Các bạn cũng lưu ý là mình cũng có thể là sử dụng một số cái phương thức mà ở tại nhà để chăm sóc. Ví dụ như các bạn sử dụng những cái túi lọc trà, các bạn ngâm trong cái ly nước lạnh rồi sau đó các bạn đắp lên cái vùng mí dưới của mắt, có thể là 10 phút thôi. Khi mà túi lọc nó hết lạnh rồi thì mình sẽ quăng bỏ, rồi một tuần mình có thể đắp như vậy khoảng 2 tới 3 lần. Ngủ thì kê gối cao đầu một tí. Chúng ta uống ít nước trước khi đi ngủ, có nghĩa là trước khi đi ngủ đừng uống một lần 2-3 ly nước, mà như vậy thứ nhất là các bạn sẽ dễ bị mất ngủ vì tối các bạn sẽ phải đi tiểu rất là nhiều, và cái thứ hai là nó sẽ dễ làm cho cái nước nó động xung quanh cái ổ mắt, cái hốc mắt của các bạn á, nó làm cho mắt mình lúc nào cũng trong cái trạng thái hơi bụp bụp, nó sẽ không có đẹp. Hạn chế ăn mặn, ăn quá mặn cũng gây giữ nước ở cái vùng xung quanh mắt nè. Rồi hạn chế những cái loại thức uống có quá nhiều caffeine như là cà phê, trà hoặc là những cái loại thức uống như là soda chẳng hạn. Thì đó là những cái mà mình có thể làm và mình nên làm để bảo vệ cái vùng da xung quanh mắt của mình trong cái giai đoạn mà chưa xuất hiện cái dấu hiệu lão hóa. Và một cái điều nữa hết sức quan trọng đó là cái việc chống nắng cho vùng da xung quanh mắt. Đôi khi là các bạn rất là hay quan tâm cái việc bịt khẩu trang che chắn cái da vùng mặt của mình, nhưng mà các bạn quên cái việc là sẽ phải đeo một cái kính mát chống tia UV ở xung quanh vùng mắt để bảo vệ da xung quanh vùng mắt. Các bạn chỉ che khẩu trang và che cái má của mình thôi, nhưng mà cái mắt của các bạn luôn luôn phải giăng nắng, luôn luôn phải tiếp xúc với tia UV, thì những cái nếp nhăn ở xung quanh vùng mắt nó cũng sẽ xuất hiện rất là nhanh. Vậy thì trong cái giai đoạn mà cái da xung quanh vùng mắt của mình chưa có các dấu hiệu lão hóa là cái giai đoạn tốt nhất để chúng ta dưỡng ẩm, chúng ta chống nắng và chúng ta có một cái chế độ sinh hoạt điều độ và lành mạnh để ngăn ngừa các dấu hiệu lão hóa và những cái vấn đề của vùng da xung quanh mắt nó xuất hiện ở trên cái vùng da này. Ở cái giai đoạn thứ hai hơi nặng hơn một tí, đó là giai đoạn mà cái vùng da xung quanh mắt của mình nó bắt đầu xuất hiện các nếp nhăn động. Ở đây Tiến cũng muốn nói rõ hơn để cho các bạn hiểu là nếp nhăn động là cái nếp nhăn mà bình thường chúng ta nhìn chúng ta sẽ không thấy đâu, nhưng mà khi chúng ta có những cái cử động khuôn mặt, ví dụ mình cười nè, ví dụ mình nheo mắt nè, ví dụ mình cử động mình nói chuyện nè, đặc biệt là cười, là mình sẽ thấy gì? Thấy xuất hiện những cái vết chân chim. Những cái vết chân chim chỉ xuất hiện khi cười, còn khi bình thường không xuất hiện thì cái đó gọi là nếp nhăn động. Nếp nhăn động có nghĩa là cái dạng nếp nhăn mà chỉ xuất hiện khi chúng ta có cái cử động khuôn mặt mà thôi. Đấy, vậy thì nếp nhăn động này là nguyên nhân do đâu? Nguyên nhân là do cái cơ vòng xung quanh vùng mắt, oculoris oculi. Đây là cái cơ vòng xung quanh vùng mắt và nó co kéo quá nhiều, co kéo quá mạnh. Và cái sự rối loạn về cái sự co kéo cơ quá mạnh này nó sẽ làm cho cái vùng da ở bên trên nó dính liền với cái lớp cơ đó cũng sẽ bị co kéo theo và xuất hiện những cái nếp nhăn động. Thì khi mà da chúng ta xuất hiện những cái nếp nhăn động này, đó là một cái dấu hiệu đầu tiên, dấu hiệu sớm của lão hóa xung quanh vùng mắt rồi. Tuy nhiên cái điều này không phải chỉ lão hóa mới có, mà cũng có rất là nhiều bạn trẻ nhiều khi 15, 18 tuổi, 20 tuổi là đã có cái nếp nhăn xung quanh vùng mắt này rồi, bởi vì cái đó là cái vấn đề của cơ địa và bẩm sinh. Có nghĩa là cái da xung quanh vùng mắt của các bạn hơi mỏng và dễ bị tác động bởi cái sự co cơ tương đối mạnh của cái cơ vòng xung quanh vùng mắt này. Thì trong cái trường hợp mà chúng ta xuất hiện những cái nếp nhăn động này thì cái giải pháp mà các bác sĩ thường hay đưa ra cho các bạn để giải quyết nó không phải là cái vấn đề giải quyết vấn đề của da, bởi vì lúc này là cái vấn đề chủ yếu là vấn đề của cái cơ vòng xung quanh vùng mắt. Cho nên thường các bác sĩ sẽ hướng dẫn cho các bạn là gì? Mình tiêm botulinum toxin, hay một cái cách gọi dân dã, một cái cách gọi không phải dân dã mà một cái cách gọi thông dụng hơn mà mọi người biết nhiều hơn, đó là tiêm Botox. Botox là cái tên biệt dược thôi chứ thật ra tên khoa học của nó là botulinum toxin, và có rất là nhiều hãng sản xuất ra cái botulinum toxin này với nhiều cái tên gọi khác nhau. Có hãng thì gọi là Botox, có hãng thì gọi là D-Sport, có hãng thì gọi là Botulux chẳng hạn, vân vân, có rất là nhiều hãng. Thì cơ bản là cái botulinum toxin này là một cái loại độc tố gây liệt cơ, và khi các bác sĩ sử dụng một cái liều lượng đúng, tiêm vào đúng vị trí của cơ thì sẽ làm cho cái cơ đó yếu lại. Và khi cái cơ này yếu lại, đặc biệt là cái cơ vòng xung quanh mắt mà bị làm yếu lại thì nó sẽ không có co kéo mạnh khi chúng ta cử động khuôn mặt nữa, khi chúng ta cười, khi chúng ta nói chuyện, nó sẽ không còn co kéo mạnh và làm xuất hiện nếp nhăn trên khuôn mặt của mình nữa. Và đây là cái giải pháp được dùng để giải quyết những cái nếp nhăn động, là những cái nếp nhăn hình thành do cái sự cử động của cơ. Tuy nhiên có một cái vấn đề của botulinum toxin, đó là
Tác dụng của botulinum toxin chỉ kéo dài từ 4 tới 6 tháng mà thôi. Và sau 4 tới 6 tháng tác dụng mất dần và các bạn sẽ cần phải tiêm nhắc lại. Nhiều người sẽ đặt ra một cái vấn đề và hỏi ngược lại là vậy thì liệu rằng chúng ta có nên tiêm botulinum toxin hay không? Tại vì nghe cái chữ tiêm botox thì thấy ghê quá, thấy sợ quá, sợ bị đơ mặt, sợ bị biến chứng thế này thế nọ thế kia vân vân. Cái này thì tùy quan điểm của mỗi người. Nếu như mà các bạn cảm thấy rằng là cái nếp nhăn xung quanh vùng mắt đó nó không có quá quan trọng, không ảnh hưởng quá nhiều tới thẩm mỹ các bạn và các bạn không muốn can thiệp thì Tiến cũng không có ép buộc hay khuyến cáo gì các bạn. Và cái quan điểm mà Tiến trình bày sau đây chỉ là một cái quan điểm của Tiến trên cái khía cạnh nhìn nhận về khoa học, chứ Tiến hoàn toàn không ủng hộ cũng không bài xích cái việc tiêm botulinum toxin, mà quyết định có tiêm hay không, có xử lý cái nếp nhăn động đó bằng botulinum toxin hay không là hoàn toàn phụ thuộc vào các bạn nha. Trong cái quan điểm của Tiến trên cái khía cạnh khoa học đó là khi mà chúng ta đã xuất hiện những cái nếp nhăn động rồi và nếu chúng ta can thiệp tiêm botulinum toxin kịp thời để cho cái sự co cơ đó không có diễn ra nữa thì đây là một cái phương thức để ngăn ngừa cái việc hình thành những cái nếp nhăn sâu hơn, đặc biệt là các nếp nhăn tĩnh. Các bạn biết là các cái giai đoạn của việc hình thành nếp nhăn á, đầu tiên nhất là sẽ hình thành các nếp nhăn động do cái sự co kéo cơ. Và nếu chúng ta cứ liên tục hình thành các nếp nhăn động do co kéo cơ như thế, từ từ thì nó sẽ tạo thành cái nếp nhăn tĩnh. Nghĩa là cái nếp nhăn mà khi chúng ta không cần cười, không cần khử động khuôn mặt gì hết thì các nếp nhăn đó vẫn hằn lên trên da mặt của mình và mọi người đều có thể nhìn thấy. Vậy thì cái việc mà chúng ta tiêm cái botulinum toxin ở một cái liều lượng hợp lý và đúng kỹ thuật, đúng vị trí thì nó sẽ ngăn ngừa cái gì? Ngăn ngừa không có hình thành nếp nhăn động. Và một khi không hình thành các nếp nhăn động thường xuyên thì nó sẽ không hằn và không để lại các nếp nhăn tĩnh sâu trên làn da của mình. Vì vậy, nếu như các bạn sợ cái vấn đề về biến chứng, các bạn sợ cái vấn đề về đơ mặt thì chỉ đơn giản là chúng ta sẽ giải quyết bằng botulinum toxin. Nhưng mà như Tiến nói, không nên tham, chúng ta cần phải làm đúng liều lượng. Chọn những bác sĩ có tay nghề, có chuyên môn, có kinh nghiệm để tiêm đúng kỹ thuật và đúng vị trí. Bởi vì các biến chứng của botulinum toxin đa phần chỉ xảy ra do tiêm sai kỹ thuật mà thôi. Nghĩa là nếu mà bác sĩ làm sai chuyên môn hoặc là sai kỹ thuật thì nó mới xảy ra biến chứng. Còn cơ bản là botulinum toxin đa phần trong các trường hợp nó sẽ đều an toàn và nó không có gây liệt cơ đâu, không có gây liệt cái mặt, không có gây đơ cái mặt của các bạn đâu. Bởi vì nếu chúng ta chỉ tiêm 3 nốt ở xung quanh vùng mắt, ví dụ như ở nữ là thường là khoảng 8 đơn vị cho một lần tiêm, hoặc là nam thường là khoảng 12 đơn vị cho một lần tiêm cho một bên mắt, thì nếu mà chúng ta tiêm đúng cái liều lượng như vậy và chúng ta không quá tham lam thì với cái liều lượng đó không thể nào gây đơ mặt các bạn được. Và cơ bản là nếu bác sĩ tiêm đúng vị trí của cái cơ vòng xung quanh mắt thì nó chỉ ảnh hưởng tới cái cơ vòng xung quanh mắt đó mà thôi, và nó không hình thành nếp nhăn động xung quanh mắt mà thôi. Nhưng mà những cái cử động khác của khuôn mặt của các bạn vẫn còn hoàn toàn bình thường và rất tự nhiên. Cho nên Tiến lưu ý rất nhiều đó là gì? Khi chúng ta can thiệp bằng botulinum toxin để chữa cái nếp nhăn động này thì chúng ta sẽ cần phải lưu ý là sử dụng đúng liều lượng, tiêm đúng kỹ thuật và đúng vị trí. Ngoài ra trong cái ngành mỹ phẩm hiện nay thì người ta cũng có phát minh ra một cái hoạt chất đó là arginine, acetyl hexapeptide 3. Nó có cái cơ chế tác động tương tự như botulinum toxin nhưng mà người ta không có tiêm mà người ta bôi xung quanh vùng mắt. Thì đây là cái trường hợp mà những cái nếp nhăn động xuất hiện còn tương đối rất là nhẹ và rất là nhỏ thì mình sẽ dùng cái kem chứa arginine đó mình bôi xung quanh vùng mắt để ngăn ngừa cái sự co kéo cơ của cái cơ vòng xung quanh vùng mắt để hạn chế cái vấn đề hình thành nếp nhăn động. Thì đó cũng là một cái giải pháp. Nhưng mà trong những cái trường hợp mà nếp nhăn động nó đã xuất hiện quá nhiều, cái nếp nhăn động nó đã xuất hiện tương đối sâu rồi thì cái việc mà chúng ta bôi những cái kem chứa arginine đó nó chỉ cải thiện được phần nào và nó cần thời gian bôi rất là lâu. Trong khi nếu các bạn tiêm botulinum toxin ngày hôm nay các bạn tiêm, có thể 3 ngày sau là các bạn cải thiện được 8-90% cái nếp nhăn đó liền ngay lập tức chỉ sau 3-4 ngày mà thôi. Vấn đề duy nhất của botulinum toxin đó là nó chỉ kéo dài tác dụng được trong 4-6 tháng, cho nên các bạn sẽ cần phải tiêm nhắc lại. Nhưng mà cái ưu điểm của nó là gì? Ưu điểm nó là khi chúng ta ngăn ngừa được cái việc hình thành nếp nhăn động thì nó cũng sẽ không có để lại các nếp nhăn tĩnh về sau. Nó sẽ hạn chế tối đa cái vấn đề đó. Vậy thì tất nhiên cái giai đoạn tiếp theo của cái quá trình lão hóa xung quanh vùng mắt đó là gì? Đó là hình thành các nếp nhăn tĩnh. Như hồi nãy Tiến nói, nếu như nếp nhăn động là cái loại nếp nhăn mà khi chúng ta cười, chúng ta cử động khuôn mặt mới xuất hiện, thì nếp nhăn tĩnh là cái loại nếp nhăn mà chúng ta để cái mặt bình thường không cử động gì hết, nhìn vào cũng thấy nếp nhăn nó luôn luôn hằn trên cái khuôn mặt của mình. Đây là một cái trạng thái nếp nhăn gì tương đối nghiêm trọng hơn rồi. Và một khi đã có xuất hiện các nếp nhăn tĩnh thì cái phương thức xử lý lúc này phải là kích thích tăng sinh collagen, có thể là bằng cái phương pháp PRP là huyết tương vào tiểu cầu nè. Người ta lấy máu của các bạn, người ta ly tâm, người ta lấy tiểu cầu, sau đó hoạt hóa tiểu cầu
làm vỡ tiểu cầu để lấy các yếu tố tăng trưởng trong tiểu cầu, sau đó tiêm vào vùng da xung quanh mắt, có thể kết hợp với các collagen thủy phân, elastin thủy phân, vitamin C và các loại hoạt chất kích thích tăng sinh collagen xung quanh vùng mắt để mà làm tăng sinh sợi collagen và làm da vùng mắt dày lên, làm tăng sinh cái collagen, hàm lượng collagen và elastin ở vùng da đó lên, tăng cường thể tích của nó lên để giảm cái nếp nhăn tĩnh. Nhưng mà cái liệu pháp này thì nó đòi hỏi gì? Đòi hỏi cái cơ thể của mình phải còn cái khả năng sản sinh collagen và elastin. Ngoài ra còn một số cái phương pháp khác, ví dụ như là vi kim điện từ, có nghĩa là người ta sẽ dùng những cái máy, trên những cái máy này sẽ có những cái đầu kim, những cái đầu kim này sẽ đâm vào da một cái độ sâu có thể là 1,5 hoặc là 2mm hoặc là 1mm gì đó tùy theo bác sĩ chỉnh. Và khi các đầu kim này đâm vào trong da rồi thì nó sẽ phát cái sóng RF có nhiệt, và cái sóng RF này, radio frequency, là sóng điện từ, nó sẽ kích thích cái việc sản sinh collagen và elastin ở vùng da xung quanh mắt. Hoặc là người ta có thể sử dụng một số cái liệu pháp, ví dụ HIFU vùng da xung quanh mắt. HIFU là High Intensity Focus Ultrasound, có nghĩa là sóng siêu âm hội tụ cường độ cao. Người ta sẽ tạo một cái tác động, một cái tổn thương nhẹ dưới da ở vị trí khoảng 1.5mm để mà nó kích thích tăng sinh collagen, elastin ở vùng da đó. Thì đó là những cái phương pháp mà không cần phải phẫu thuật và mình vẫn có thể là cải thiện được vùng da xung quanh mắt, đặc biệt là các nếp nhăn tĩnh, thì mình sẽ đi theo cái hướng này. Tuy nhiên nó có một cái vấn đề là những cái phương thức này thì nó lại đòi hỏi là gì? Cần thời gian, chúng ta phải làm rất là nhiều buổi. Một cái liệu trình có thể là 4 tới 6, thậm chí là 8 buổi, và mỗi buổi cách nhau có thể là 2 tuần, 3 tuần gì đấy. Và cơ thể mình mới dần dần sản sinh được cái collagen và elastin cần thiết cho cái vùng da đó để giảm cái nếp nhăn tĩnh xung quanh vùng mắt này. Có nghĩa là cái hiệu quả nó không tức thời, mà nó cần cái quá trình và cần cái thời gian điều trị nhiều buổi khác nhau. Và trên mỗi một cái cơ địa, trên mỗi một cái độ tuổi, trên mỗi một cái mức độ lão hóa, trên mỗi một cái quá trình chuyển hóa khác nhau của mỗi người, thì cái sự sản sinh collagen đáp ứng với cái phương pháp trị liệu đó nó cũng hoàn toàn khác nhau, không ai giống ai cả. Ngoài ra thì đối với các nếp nhăn tĩnh, đặc biệt là những cái người mà thiếu hụt thể tích ở vùng mắt, làm nó trũng xuống, có cái rãnh lệ nè, có những cái nếp nhăn xung quanh vùng mắt nè, thì người ta cũng có thể nghĩ tới cái việc là gì? Người ta tiêm chất làm đầy. Chất làm đầy có bản chất thường là các chất làm đầy tạm thời, thì tiêm cho vùng mắt nó sẽ an toàn hơn. Người ta có thể sử dụng cái chất làm đầy tạm thời có bản chất là axit hyaluronic liên kết chéo. Đây là cái loại chất làm đầy mà nó sẽ tan trong vòng khoảng 6 tới 8 tháng hoặc tối đa là 12 tháng thôi. Tuy nhiên cái chất làm đầy này nó sẽ an toàn bởi vì nó có cái khả năng gì? Hóa giải bởi thuốc giải là cái men hyaluronidase. Khi mà mình tiêm vào, nếu mà mình không vừa ý, hoặc là nó động cục, hoặc là nó không có được mềm mịn, hoặc là nó quá tay gì đó, thì người ta có thể tiêm cái thuốc giải vào để giải đi trong vòng 30 phút là nó sẽ tan hoàn toàn. Thì Tiến cũng khuyến cáo cái phương thức sử dụng chất làm đầy mà tạm thời này bởi vì có thuốc giải. Còn những cái chất làm đầy bán vĩnh viễn hay vĩnh viễn không có thuốc giải thì mình tiêm vào vùng da xung quanh mắt á, lỡ như có những cái vấn đề lợm cộm, lởm nhổm, hay là nó không có được đẹp, hoặc là nó động thành cái túi mỡ hơi to, nó động thành một cái túi phình ra hơi to, thì những cái trường hợp đó mình sẽ hơi khó xử lý hơn. Vậy thì tóm lại, cái việc mà để cho cái vùng da xung quanh mắt của mình hình thành các nếp nhăn tĩnh á, là nó đã tương đối nghiêm trọng hơn rồi, và cái phương thức xử lý của mình lúc này nó sẽ phức tạp hơn rất là nhiều. Chúng ta sẽ cần nhiều cái loại trị liệu khác nhau để mà kích thích cái việc sản sinh collagen và elastin ở cái vùng da xung quanh mắt này, hoặc là chúng ta có thể tiêm chất làm đầy có bản chất là hyaluronic acid. Hoặc là thậm chí là các bạn còn một cái phương pháp nữa, các bạn biết là gì không? Đó là phương pháp căng chỉ. Người ta sử dụng chỉ collagen hay còn gọi là chỉ PDO. Người ta đưa những cái chỉ xoắn đơn hoặc là chỉ đơn vào cái vùng da xung quanh mắt này. Thì cái chỉ thứ nhất nó có cái tác dụng làm yếu đi cái cơ vòng xung quanh mắt, để mà cái cơ vòng này không có co kéo, không hình thành các nếp nhăn động nữa, giảm cái sự hình thành nếp nhăn động do cái sự co kéo của cơ vòng xung quanh mắt. Cái thứ hai là chính các sợi chỉ collagen này cũng sẽ kích thích cái việc sản sinh collagen và elastin ở vùng da xung quanh mắt, để từ đó làm cho cái vùng da này nó dày dặn hơn, nó đầy đặn hơn, nó có nhiều thể tích hơn, thì nó sẽ ít những cái trũng và những cái nếp nhăn hằn sâu bên dưới. Thì đó cũng là một cái giải pháp mà tương đối phổ biến hiện nay và rất nhiều người đang sử dụng cái phương pháp này. Tuy nhiên nếu mà các bạn để cho cái vùng da xung quanh mắt của các bạn mà tiến triển tới một cái giai đoạn lão hóa nặng hơn, đó là có thừa da và có bọng mỡ rồi, thì lúc này bắt buộc cái phương pháp can thiệp duy nhất của các bạn chỉ có thể là phẫu thuật thẩm mỹ mà thôi. Các bạn phải cắt đi cái vùng da thừa. Nếu như các bạn chỉ có đơn giản là gì? Chỉ có đơn giản là bọng mỡ mà thôi, có nghĩa là các bạn chưa có thừa da nhiều, mà cái vùng da mí dưới của các bạn nè chỉ có bọng mỡ thôi, thì hiện nay mình vẫn có một cái công nghệ mới để mình xử lý, là đó là công nghệ điện nhiệt phân hủy. Người ta dùng một cái đầu kim, người ta đâm vào trong cái túi mỡ, sau đó cái đầu kim này nó sẽ phát nhiệt để đốt cháy cục mỡ dưới da mà không có làm tổn thương và không cần phải cắt rọc gì cái da mắt của mình cả. Thì đây là cái phương pháp mà Tiến gọi là đốt mỡ, hay còn gọi là tên chuyên môn của nó là phương pháp điện nhiệt phân hủy, dùng để phá hủy cái bọng mỡ mắt. Khi mà chúng ta có cái bọng mỡ mắt này thì cái bọng mỡ mắt chúng ta vẫn có thể đốt mỡ được, vẫn có thể dùng điện nhiệt phân hủy để tiêu hủy nó được mà không cần phải phẫu thuật.
thì đây là cái trường hợp mà gì chỉ có túi mỡ nhưng mà chưa có thừa da. Nhưng nếu như mà các bạn đó có da thừa quá nhiều, kể cả mí trên kể cả mí dưới, thì cái phương pháp xử lý duy nhất của các bạn chỉ có thể là phẫu thuật thẩm mỹ để cắt đi cái vùng da thừa mà thôi. Cho nên tóm lại, xử lý các vấn đề về da lão hóa xung quanh vùng mắt như thế nào, khi nào là cần thiết và bằng cái cách nào, thì như nãy giờ Tiến tóm gọn cho các bạn 4 cái giai đoạn. Khi chúng ta chưa có lão hóa, khi chúng ta có nếp nhăn động, khi chúng ta có nếp nhăn tĩnh, và khi chúng ta đã có thừa da và bọng mỡ rồi. Và đặc biệt ở cái giai đoạn cuối, giai đoạn thừa da và bọng mỡ này là giai đoạn mà chúng ta bắt buộc phải can thiệp phẫu thuật thẩm mỹ thì mới có thể giải quyết được. Vậy thì cái chuyên mục ngày hôm nay của cái số vlog ngày hôm nay nằm trong cái chuyên mục là đọc sách cùng Tiến. Thì Tiến đã giải thích phần nào cái bài viết của Tiến trong cái quyển Skin Mask số 1 này, cái quyển Skin Mask số 1 nhé các bạn. Dự kiến của Tiến là thông thường là một quý Tiến sẽ ra một quyển Skin Mask này. Và ngoài ra thì Tiến cũng đã có 3 quyển sách về làm đẹp rồi. Nếu mà các bạn quan tâm tới những cái vấn đề làm đẹp thì các bạn có thể đặt mua những cái quyển sách của Tiến nữa. Đây là những quyển sách mà Tiến là tác giả, ví dụ như là khoa học về làn da nè, các hoạt chất mesotherapy hoặc là các hoạt chất thay da sinh học, hoặc là gần đây nhất là Tiến ra một quyển là mỹ phẩm toàn thư, giống như là một cái quyển từ điển để mà các bạn có thể tra cứu về các thành phần của mỹ phẩm. Và khi các bạn mua một cái mỹ phẩm về, các bạn có thể lật ra và các bạn tra cứu xem từng thành phần trong đó nó có công dụng là cái gì, ý nghĩa của những cái tên khoa học của các thành phần đó nó là cái gì. Thì đây là những cái mà các bạn có thể tự tham khảo và tra cứu tại nhà. Còn nếu như các bạn không có thời gian đọc sách thì các bạn cũng có thể subscribe kênh YouTube của Dược sĩ Tiến và ấn vào cái chuông để bất cứ khi nào mà Tiến có những cái video clip mới thì YouTube sẽ thông báo cho các bạn. Và cứ đều đặn như thế này, lâu lâu Tiến sẽ ra một cái video clip đọc sách cùng Tiến, và Tiến sẽ lại tiếp tục móc một cái bài nào đó trong sách hoặc là trong tạp chí ra để ngồi đây trao đổi và giải thích, làm rõ thêm cho các bạn có thể hiểu dễ dàng hơn so với những cái mặt chữ mà nó tương đối nhàm chán, mà nó không có sinh động như trong các quyển sách. Có thể là các bạn đã đọc sách rồi, các bạn đã đọc tạp chí rồi, nhưng mà các bạn cảm thấy còn cái gì đó mơ hồ và hơi xa vời với các bạn quá, thì các bạn cũng có thể comment ở cái video này của Tiến, và Tiến hứa là Tiến sẽ đọc các comment của các bạn. Và những cái comment nào là những cái nội dung hữu ích và nhiều người cùng đưa ra cái vấn đề đó thì Tiến hứa là Tiến sẽ làm cái vlog tiếp theo để mà giải đáp cái thắc mắc và giải quyết, trả lời cho các comment của các bạn. Và bây giờ thì đã hết cái số vlog ngày hôm nay rồi. Tiến xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những cái số vlog tiếp theo nhé.